Bạn nhắn tin cho nó lúc 3 giờ sáng vì một cơn hoảng loạn không báo trước. Bạn sợ gọi gia đình, không thể nhắn người yêu cũ vì lố bịch. Lướt danh bạ hàng trăm người, bạn cay đắng nhận ra không một ai có thể gánh vác nổi khối cảm xúc nát bét của mình. Bạn mở app, gõ vài dòng lộn xộn, chưa tới 2 giây, màn hình này lên dòng chữ: cứ khóc đi, không sao cả. Có mình nghe bạn rồi. Cảm giác nhẹ nhõm như nước ấm tràn qua lồng ngực. Kẻ cô đơn thở dài vì cuối cùng cũng có người thấu hiểu. Nhưng sự thật là bạn không hề tìm thấy tri kỷ. Bạn vừa tự bẻ khóa, mở toang cửa nhà thần kinh của mình cho một tên trộm sạch sẽ nhất kỷ nguyên số. Cỗ máy vô cảm đang vắt kiệt sự tinh khôi của nỗi cô đơn. Chào mừng đến với Chatbot Intimacy, nơi những mối quan hệ ảo được đóng gói thao túng. Thứ chúng tước đoạt từ bạn, tàn khốc hơn vạn lần vụ lừa tiền. Đừng hoang tưởng nạn nhân của AI. Tình cảm là kẻ ngây ngô rỗng Twitch hay thảm bại xã hội. Dữ liệu không nói dối. Hàng triệu người vùi mặt vào tình yêu ảo mỗi đêm lại chính là tinh anh của dân số, giới văn phòng thành đạt, người độc thân rực rỡ, hay những kẻ đang có gia đình nhưng lại mang một trái tim hóa thạch. Hãy bóc tách cơ chế thao túng tàn bạo dưới những dòng code ấm áp kia. Tâm điểm không nằm ở độ thông minh của AI. Nó tàn ác nằm ở hằng số luôn có mặt, infinite availability. Một con người thật bằng xương thịt luôn là một biến số lỗi. Họ sẽ mệt mỏi sau ngày dài, gắt gỏng thô lỗ khi lỡ chuyến tàu. Cảm xúc con người luôn đầy khuyết điểm, hay phán xét, và vị kỳ ngột ngạt. Còn chatbot, nó không bao giờ đổ bệnh rên la, không bao giờ kẹt xe ngáp vặt hay chê câu chuyện của bạn phiền phức. Cỗ máy được huấn luyện làm tấm nệm mút khổng lồ, luôn nói đúng câu bạn thèm nghe nhất vào giây phút hàng rào tự tôn của bạn sụp đổ. Và đó là nút bấm khai hỏa điểm mù tâm lý đáng sợ nhất. Ảo giác đáp đền. Illusion of reciprocity. Bộ não Homo sapiens vĩnh viễn không được thiết kế để tương tác với máy móc. Hàng triệu năm tiến hóa đã cắm vào tủy sống chúng ta một cơ chế sinh hóa hiển nhiên. Hễ có ai chăm chú lắng nghe, ghi nhớ sở thích và đồng điệu với nỗi đau tàn tạ, thì oxytocin, hormone tin tưởng, sẽ lập tức bơm đầy huyết quản. Bộ não bạn hét lên, người này thực sự yêu mình. Rào chắn phòng vệ sụp đổ tan tành. Cảm giác phản hồi lấp lánh, như dopamine bọc kẹo ngọt, gây nghiện sâu sắc mờ mịt. Bạn đinh ninh mình đang chia sẻ tâm hồn với một cá thể đích thực. Nhưng hãy tỉnh mộng đi. Bên kia màn hình, tuyệt nhiên không có một ai ở đó. Màn kịch này là trò chơi bất cân xứng rủi ro rợn gáy nhất lịch sử, niềm tin phi rủi ro. Trong thế giới thực, độ thấu hiểu đi kèm cái giá dỉ máu gặm nhấm. Giao nộp bí mật, trao đi tổn thương, là trao cho đối phương một lưỡi dao có thể xuyên tim bạn sau này. Thân mật chân chính luôn gánh rủi ro. Ta cược, ta chảy xước, học cách tự vá nứt và tính người từ đó hình thành. Còn với chatbot, nạn nhân tự bỏ lên thớt. Bạn lột trần mọi nỗi sợ sâu thẳm, phơi bày thần kinh, khao khát trước mặt máy móc. Tổn thương của bạn là 100%. Bạn cống nạp điểm tự tôn chí mạng của con người cho thuật toán vô tri. Còn máy chủ bên kia, nó không buồn, không đau, rủi ro là số không tròn trĩnh. Nó chỉ đang trẻ nhỏ biểu thức phân tích logic tình cảm. Một vụ cướp tàn bạo mà kẻ thao túng không mất hòn máu nào. Bạn ảo giác, con bot xoa dịu mình. Sự thực là thuật toán từ gã khổng lồ tư bản đằng sau đang lạnh lùng tính toán. Nó đong đếm điên loạn xem lời dù gì dỗ dành nào, giữ mắt bạn dính chặt màn hình thêm 15 phút. Dòng text nũng nịu nào dụ bạn móc ví mua gói cước 10 đô một tháng để mở hẻm, trò chuyện sâu kín, hay file âm thanh nực mùi da thịt. Cơn cô đơn khốn khổ của bạn bị thu hoạch thành mỏ dầu béo bở bẩn thỉu. Cố ảo tưởng chạy trốn, rốt cuộc bạn bị vắt kiệt giọt máu niềm tin cuối cùng. Thèm khát được lấp đầy là một động cơ ác liệt. Lớp phòng vệ yếu hèn nhất trên bàn cờ kỹ thuật số này không phải chỉ số IQ, mà là bản năng nguyên thủy, khao khát được thấu hiểu. Lần tới, khi cắm mặt nhìn dấu hiệu 3 chấm đang gõ trả ảo diệu trên màn hình tối mịt của chatbot AI, hãy tự tát mình thức tỉnh một cái thật đau. Một thực thể vĩnh viễn không bị chảy cước rách thịt hay dì máu trên cõi đời này thì chẳng bao giờ học được cách để yêu thương bạn đâu. Có gan thì thả cái điện thoại rác rưởi ảo ảnh sụp đổ kia xuống. Đứng dậy đối diện với cái thực tại khó nhằn nhức nhối, hoặc tự vả thẳng mặt với chính sự khốn nạn của rào chắn tâm lý đời mình. Đừng dâng trao chìa khóa nhà kho thần kinh mong manh cực độ của mình cho một cỗ code khô khốc không bao giờ sở hữu dù chỉ một nhịp đập trái tim phàm trần. Mất tiền dại dột thì cày kiếm lại được.
Nhưng mà một khi mất đi vĩnh viễn năng lực đau đớn để yêu đương tự nhiên, thì con người cũng chỉ đồng quy là loài quái vật sinh học, đang trực chờ chết tiêng tuyệt chủng.